Một sáng tác của nhạc sĩ Trần Tiểu Thiên. Hối tiếc với lời chúc một đêm đến với âm nhạc thật là hạnh phúc.
thì cảm ơn chị Loan Phan ạ. Thưa quý vị, chúng ta thấy rằng một phong cách biểu diễn rất tuyệt vời và mà khi chị về sân khấu thì đã quên mất tất cả những muộn phiền trong cuộc sống, chỉ dành tất cả cho âm nhạc mà thôi. Cảm ơn chị rất nhiều với một sáng tác rất nổi tiếng của Trần Tử Thiên, ca khúc Hối Tiếc. Cảm ơn chị.